Xin chào anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P và tựa game Rise of Kingdom nha anh em. Hôm nay thì mình mới hóng được ở cái kênh YouTube của Aihara ấy, có kêu là cái vị tướng cung mới đã được nhá hàng ở bên server Trung Quốc rồi. Và nghe nói là trong 1-2 ngày tới ở cái phiên bản quốc tế cũng sẽ được nhá hàng luôn thôi. Thì các bạn sẽ cùng mình nhìn qua về những cái thông tin đang được tiết lộ về hai con tướng cung, xem đây sẽ là những vị tướng nào và dự đoán của mình xem nó có mạnh không nha anh em. Những cái thông tin này là ở bên Trung Quốc nha anh em, và các bạn có thể thấy ở trên màn hình á, đó là một cái thông báo của game server Trung Quốc nhá. Mình đã dịch sang tiếng Anh ở đây rồi. Mình cũng sẽ tạm dịch sang tiếng Việt luôn cho anh em. Đó là xin lỗi vì đã khiến các bạn phải đợi. Tôi sẽ thông báo cho các bạn đó là Quyên Si Hoang dịch ra tiếng Việt là Tần Hủy Hoàng đó anh em, sẽ trở thành tướng cung mới và sẽ được ra mắt sớm thôi. Các bạn có thể theo dõi cái buổi gặp mặt sắp tới vào ngày 14 tháng 6. Đó sẽ là nơi mà có những cái nội dung mới này, có những cái bài test đầu tiên về những chỉ huy mới và những cái kế hoạch gặp mặt trực tiếp nha anh em. Tần Thủy Hoàng là người đã thành lập lên nhà Tần nha, và là vị hoàng đế đầu tiên của Trung Quốc. Mình tạm dịch như thế thôi anh em, có thể là nó hơi sai xíu. Và ông ấy trị vì từ năm 221 đến 210 trước công nguyên. Như vậy thì sau rất nhiều năm dự đoán và mong chờ thì chúng ta đã chính thức có Tần Thủy Hoàng ở trong tựa game Rise of Kingdom nha anh em. Và ở đây ấy, thì game Trung Quốc sẽ họp mặt vào ngày 14. Thì cũng giống như đợt trước Việt Nam họp mặt thôi. Mình nghĩ là trong cái ngày 14 này thì nhà phát hành ấy có thể sẽ giới thiệu chi tiết về cái bộ skill của hai con tướng cung mới, cũng như là những cái kế hoạch về game trong tương lai. Mình rất là hóng những cái buổi gặp mặt như thế này, tại vì nhà phát hành năm vừa qua ấy, họ tổ chức rất nhiều những cái buổi gặp mặt ở rất nhiều nơi trên thế giới. Việt Nam này, Ả Rập này, rồi cả bên Mỹ nữa, và bây giờ là bên Trung Quốc, quê nhà của họ đúng không? Thì mình sẽ hóng chờ cái thông tin được tiết lộ vào ngày 14 tháng 6 sắp tới nha anh em. Anh em chơi game lâu ấy thì vẫn hay nói đùa là trong game này ấy gọi là Rise of China được rồi, khi mà cứ thỏa mãn những cái điều kiện sau này. Thứ nhất là tướng tàu, thứ hai là có râu thì auto mạnh nha anh em. Và mình thấy điều đó khá là hợp lý. Cùng điểm qua những vị tướng Trung Quốc đã ra mắt thời gian gần đây thì chúng ta có là Bạch Khởi này, cực kỳ mạnh luôn đúng không? Bây giờ là nhà người ai cũng đang lên một con Bạch Khởi ở trong đội hình của mình rồi. Tiếp đó có thể kể đến một vị tướng khác là Gia Cát Lượng, cũng là tướng Trung Quốc, cũng có râu. Và các bạn có gì? Một chiêu vòng tròn AoE 5 mục tiêu. Chưa kể là chiêu 4 của Gia Cát Lượng ấy lại là một chiêu vòng tròn nữa và có khả năng gây sát thương lên 3 mục tiêu. Tiếp đó chúng ta có ai nào? Quan Vũ thì ra mắt rất là lâu rồi, nhưng mà có thể nói đây cũng đã từng là một vị tướng bộ binh làm mưa làm gió trong cái thị trường Rise Kingdom này đúng không? Trên Open Field bạn thấy Quan Vũ rất là nhiều luôn. Thậm chí là trong cả mùa giải All vừa qua hoặc một số kỳ KVK lớn ấy, các bạn vẫn sẽ thấy bóng dáng của Quan Vũ ở những cái nick mà có thể là chơi cái đội hình 3 đạo bộ binh trở lên. Hán Vũ Đế Lưu Triệt được ra mắt vào năm 2023 và đây chễm trệ trên cái cương vị là vị tướng mạnh nhất tựa game Rise Kingdom, được rất là nhiều cao thủ đánh giá cao nhá anh em, và cũng là tướng tàu có râu luôn. Ngoài ra có thể nhắc đến một số cái tên khác, ví dụ như Hạng Vũ. Tuy nhiên thì Hạng Vũ thì bây giờ là cũng gọi là hết thời rồi anh em ạ, out meta rồi. Hoặc là như cái avatar của game là Tào Tháo thì bây giờ cũng không ăn thua lắm, chủ yếu là dùng để marketing lúc đầu game thôi, để anh em có con để đánh man rợ thôi nhá anh em. Và với việc Tần Thủy Hoàng sẽ trở thành tướng cung mới thì mình Gia Cát dự đây sẽ là một vị tướng cung cực kỳ ngon nha anh em. Mình sẽ Gia Cát dự là như thế thôi, nhưng mà mình thiên về cái hướng là cực kỳ ngon. Tại sao mình lại nghĩ như thế? Thứ nhất, Tần Thủy Hoàng là một nhân vật cực kỳ nổi tiếng ở bên Trung Quốc. Ở đây thì anh em có thể cùng mình đọc một số thông tin quan trọng về Tần Thủy Hoàng nha. Thứ nhất thì đây là một nhân vật vĩ đại và gây tranh cãi nhất trong lịch sử Trung Quốc. Ông là vị hoàng đế đầu tiên thống nhất Trung Hoa và sáng lập triều đại nhà Tần, triều đại đầu tiên trong lịch sử Trung Hoa theo chế độ quân chủ tập quyền. Và các bạn có thể thấy là tên thật của Tần Thủy Hoàng là Doanh Chính nha. Tiếp đó là thống nhất Trung Hoa. Thì trước khi thống nhất, Trung Hoa gồm 7 nước lớn trong thời chiến quốc. Tần Thủy Hoàng lúc ấy là vua nước Tần đã lần lượt chinh phục 6 nước còn lại. Và nếu mà các bạn đọc tiểu sử trong game ấy thì các bạn có thể thấy tiểu sử của Bạch Khởi này. Thì Bạch Khởi cũng được cho là sinh sống trong khoảng thời gian là từ năm 332 đến 257 trước công nguyên, là một vị tướng và nhà chiến lược nổi tiếng trong thời kỳ chiến quốc của Trung Quốc, và là một trong những nhân vật quan trọng nhất trong sự trỗi dậy của nước Tần. Tức là Tần Thủy Hoàng và Bạch Khởi là cũng có một chút liên quan đến nhau thông qua cái giai đoạn nhà Tần nhá. Tiếp đó là về tính cách và chính sách thì Tần Thủy Hoàng được mô tả là một người cứng rắn này, tàn bạo, theo chủ nghĩa pháp gia cực đoan, thực hiện chính sách đàn áp tư tưởng khác biệt như là đốt sách chôn nho, đốt sách và chôn sống học giả phản đối. Wow, nghe hơi ghê các bạn. Từng ra sức tìm thuốc trường sinh bất lão, đi khắp nơi cầu tiên nhưng thất bại.
Thì bây giờ quay trở lại trong game ấy thì cung ấy là một cái đơn vị bị spam cực kỳ nhiều luôn. Mọi người hay nói cung hiện tại là đáy của xã hội rồi. Thì với việc Tần Thủy Hoàng dựa trên câu chuyện mà ông này đi tìm viên thuốc trường sinh bất lão ấy, thì mình không biết là liệu có thể khiến cho cái đạo cung của Tần Thủy Hoàng sống lâu hơn trên open field không. Tuy nhiên thì với ba cái vị tướng ở cái thế hệ gen 10 chúng ta đã có là Arthur này, Bạch Khởi và sắp tới là Tần Thủy Hoàng ấy. Thì Arthur là đánh lan 3 mục tiêu, Bạch Khởi là đánh lan 5 mục tiêu. Thì mình nghĩ Tần Thủy Hoàng rất khó để có thể là tướng đánh đơn mục tiêu đấy anh em. Nếu mà Tần Thủy Hoàng mà tướng đánh đơn mục tiêu ấy, thì mình hy vọng đó sẽ phải là một chiêu đơn mục tiêu cực kỳ độc đáo và thú vị nha anh em. Còn nếu mà đơn giản hơn, hãy cứ cho Tần Thủy Hoàng là một vị tướng đánh AoE 5 mục tiêu, một vòng tròn hay nửa vòng tròn mình không cần biết, nhưng mà khả năng rất cao sẽ là 5 mục tiêu nha anh em. Tiếp đó là về cái hệ số sát thương của Tần Thủy Hoàng ấy, thì theo dự đoán của mình, Tần Thủy Hoàng sẽ là một vị tướng có thể thiên về sát thương kỹ năng nhiều hơn. Lý do là tại vì ấy, đợt trước ở bên Ả Rập ấy thì người ta bảo là game sẽ tập trung tiếp tục thiết kế tướng cung dựa trên cái sát thương kỹ năng chứ không phải là tướng cung theo sát thương thực. Tại vì rất là nhiều người chơi ấy, họ đang tưởng là kỵ binh bây giờ thành sát thương combo đúng không? Bộ binh thì là sát thương trừng phạt, thì cung thủ sẽ là sát thương thực. Nhưng mà không nhá anh em, nó khả năng cao Tần Thủy Hoàng cũng sẽ là một vị tướng sát thương kỹ năng. Và điều này nó cũng rất là hợp lý, bởi vì ở trong cái bảng tài năng ấy của tướng cung ấy, các bạn đã có cái bảng là gây thêm 8% sát thương kỹ năng ở cái điểm nọc độc này rồi. Nên là cái việc mà cung là sát thương kỹ năng mình thấy cũng vô cùng hợp lý. Nếu mà giả sử mà muốn đổi cung sang sát thương thực ấy, thì mình tin là cái bảng tài năng của cung sẽ phải điều chỉnh lại để cho phù hợp hơn. Tuy nhiên nếu mà chúng ta sâu chuỗi với cái việc Tần Thủy Hoàng ám ảnh với cái việc trường sinh bất lão ấy, mà những cái kiểu như là trường sinh bất lão này thì nó cũng hơi liên quan một chút đến hồi máu đúng không? Sống dai hơn trên open field. Nên là biết đâu Tần Thủy Hoàng cũng có thể có cái skill là sát thương thực kết hợp với đánh lan giống như là choi rong thì sao? Anh em nghĩ như thế nào là hợp lý thì các bạn hãy thử bình luận phía bên dưới nhá. Tiếp đó chúng ta được giới thiệu một cái đoạn video ngắn kiểu như là trailer của Tần Thủy Hoàng ở bên Trung Quốc ấy. Thì đầu tiên thì mình có thể thấy ở đây là có một cái đơn vị lính cung, cái này giống kiểu lính đặc nhiệm ở cung của Trung Quốc đúng không? Lính nỏ Liên Châu. Ở khung hình tiếp theo thì mình thấy là cũng có bóng dáng của Tần Thủy Hoàng xuất hiện ở trên open field rồi, và đứng gục trước ông ta hình như là Saladin. Cái này chắc cũng hơi hư cấu em nhờ, chứ Tần Thủy Hoàng làm sao mà đánh nhau với Saladin được. Hình tiếp theo thì chúng ta có được thông tin đó là một cái đơn vị lính kỵ binh của Ả Rập nha, đang xông lên và tấn công. Mình nghĩ là bên trái là lính kỵ binh chứ không phải là một vị tướng đâu. Còn bên phải chính là Bạch Khởi của chúng ta nha. Thì Bạch Khởi là tướng thì phải xông lên trước, còn Tần Thủy Hoàng kiểu là vua thì đứng sau, mình thấy cũng khá là hợp lý. Ngoài ra thì nói vui thì cái cuộc solo này thì tôi nghĩ là Bạch Khởi ăn chặt đúng không? Tại vì trong game thì vốn dĩ bộ đã khắc kỵ binh rồi. Và tiếp theo chúng ta sẽ được thấy ngoại hình của Tần Thủy Hoàng nha anh em. Đây là một cái ngoại hình mình nhận xét là cực kỳ sát với Tần Thủy Hoàng ở trong những cái bộ phim mà mình đã xem ấy. Ngoài ra cái phong thái của ông này cũng khá là bệ vệ đúng không? Thay vì những cái vị tướng khác ở trong game ấy, các bạn quen với kiểu là tay chân là vai u thịt bắp xong chân hơi bé một xíu, thì ông này bụng rất là to nha anh em. Nó tay thì đang cầm một thanh kiếm và đeo một cái nón của nhà vua mình hay thấy ở trong phim Trung Quốc. Và nếu mà các bạn dựa vào ngoại hình của Tần Thủy Hoàng này ấy, thì tôi nghĩ là ông này bắn cung cũng không tốt lắm đâu, nhưng mà không hiểu sao lại được thông báo là tướng cung. Có lẽ là do lãnh đạo lính nỏ Liên Châu đằng sau nên là Tần Thủy Hoàng sẽ là tướng chuyên cung nhá. Và cuối cùng thì chúng ta có một cái bức hình, đó là Bạch Khởi lao lên phía trước, còn Tần Thủy Hoàng ở đằng sau là giơ tay chỉ như thế này, và có rất nhiều cung tên bắn từ phía sau. Cung bắn như này thì chắc là phải AoE 5 mục tiêu anh em nhỉ. Khả năng là AoE 5 mục tiêu đó. Thì đó là những cái thông tin mà bên Trung Quốc người ta đã nhá hàng nha. Và mình tin là có lẽ chỉ trong vài ngày tới thôi thì server quốc tế người ta cũng sẽ đăng những cái video và những bức hình này. Tuy nhiên ấy, thì tới tận ngày 14 tháng 6 thì game họp mặt bên Trung Quốc ấy, mình nghĩ là họ mới chính thức công bố cái bộ skill đến cho anh em. Và thường thì game sẽ ra mắt hai vị tướng liên tục nha anh em. Thì vị tướng đầu tiên là Tần Thủy Hoàng, chúng ta đã vừa nói xong rồi. Và ở cái bức hình thứ hai này cũng ở trong video của Aihara luôn ấy, thì mình thấy đây là một vị tướng cung khác. Dựa trên cái ngoại hình như này thì mình cũng không có quá nhiều dữ kiện để có thể đoán được cái chỉ huy này tới từ nền văn minh nào. Mặc dù ở đây ấy, người ta đang dự đoán đây là một chỉ huy tới từ nền văn minh thuộc nước Nga, nhưng mà mình nhìn cái ngoại hình là có cái bộ ria ấy kết hợp với đội nón có cái lông bên cạnh thì lại làm mình nhớ đến những cái vị tướng ở Mông Cổ nhiều hơn anh em ạ. Cảm giác như là thuộc Mông Cổ nhiều hơn là Nga nhá. Cũng rất là mong nhận được ý kiến của anh em xem là liệu cái vị tướng này thì tới từ nền văn minh nào nha các bạn. Hai đời tướng cung gần nhất trong game thì chúng ta có đó là Saza đánh open field và Choi Rong là đồn trú rồi.
thì cái đời tướng tiếp theo chúng ta sẽ có một con cung đánh đồng và một con cung rally. Thì mình cũng chưa biết được ai sẽ là vị tướng rally, ai sẽ là vị tướng đánh đồng, nhưng mà mình sẽ quan tâm nhiều hơn về Tần Thủy Hoàng, bởi vì Gia Cát Dự đây sẽ là một vị tướng cực kỳ ngon. Nếu mà anh em đang có ý định dồn vào những vị tướng cung như là Sa Gia, Herman, Gia Cát Lượng thì mình nghĩ là các bạn hãy chờ đi, chúng ta hãy chờ qua ngày 14 tháng 6 để xem thông tin về bộ skill mới. Khả năng cao là Tần Thủy Hoàng chắc là anh em cũng chuẩn bị tâm lý là mỗi người phải lên mắc một con đấy, tại vì mình chưa thấy gần đây game ra một con tướng tàu nào mà lại yếu hết. Đặc biệt Tần Thủy Hoàng lại là một nhân vật quá nổi tiếng và quá là phổ biến ở trên thế giới rồi, đúng không? Ai cũng biết Tần Thủy Hoàng hết, thì làm gì có chuyện đây có thể là một vị tướng cùi được, đúng không anh em? Và video ngày hôm nay của mình đến đây là kết thúc rồi. Các bạn nhớ ấn like để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất về tựa game Rise of Kingdom nhé anh em. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.